nhưng mà lần trước tôi đi đường khác vậy. Đường kia xa hơn. Đường kia tôi biết là đường này hai cây rồi. Lần trước tôi đi đường này này, đi theo đường này này. Đường này là đường nào? Đấy, lần trước tôi đi theo đường này, đấy này, giờ chạy theo đường này thôi. Còn đi đường này là chạy. Giờ chạy theo đường này là đến ngã ba nữa là rẽ phải. Lần trước tôi đi theo đường này này, đường này đẹp. Quay đi chứ, quay đi chứ. Thế đừng xuống cái đi. Cái này 10.
chạy xuống đây tôi quay cho này. Chạy xuống. Rồi chạy xuống quay lại. Có camera này quay đây này. Quay lại. Không phải đường ấy. Dừng lại. Rồi chạy đi. Xuống đây. Đi đây. Đi. Đi. Đi đi. Giờ thì thuộc đường rồi. Bên này nó trượt, mình là tính mình nhìn mình là đi bên này hay hơn rồi. Cái nó con đấy đi nó phanh chặt rồi thằng nó trượt. Phanh mà ở dưới là cả đá với sỏi thì nó trượt chứ gì đâu mà.
Cái đường này, đi ra đường này đi. Đường kia rồi. Hay lần được cái dốc này nhỉ? Đường này đúng đấy. Bóng phải.
Bỏ chân xuống dưới hay là cho chân lên nhỉ? Đấy, phanh cả được cả thao cứ đi bình thường. Một chân trống nó phanh cả được cả thao đây. Thao đây.
Đây, đây cái con này đúng là nó nói này. Bây giờ bây giờ tôi nhớ được chạy thẳng đấy, chạy trái là đúng đấy, không sai đâu. Trong này thấy chừng đường loằng ngoằng được kia mà. Tôi nhớ đi lần trước có dốc khủng khiếp như thế đâu. Chứ lần trước cái dốc tôi nhớ có đi cái dốc như thế đâu. Lần trước mà đi nhìn thấy cái dốc như thế cũng không dám xuống thật. Dốc thì đi lên thì dễ chứ đi xuống sợ lắm.
đường đi đi mà đi để đi đường ngoài và thằng lao qua tao lên cái đường qua xuống đường mà đi ô tô lên đây đi là về đường ai đi đi là đá nó lóc đá lên nó được. Cái đợt này bây giờ chắc là vừa trận mưa vừa rồi và đường nó sỏi mòn quá mình không nhận, đường nó mòn mà sỏi quá mình không nhận ra luôn. Cô đằng trước đây kìa. Đợt mưa vô rồi đường phải sỏi quá lắm mình cũng nhận ra.
Lên được tôi đi đường này này. Đây này. Đi đường tê thì em đi gì? Đường này họ mới mở này. Thì về chạy đường thẳng. Đi nữa về chạy thẳng lên đấy. Cái đường đây rồi này. Năm mà nó mở đường kinh quá. Đường này năm ngoái chỉ có một đường này, năm nay giờ đường này không đi. Không phải ông thua, cũng không phải được cái đường tôi đi lần trước. Rồi ôi, còn 102 chưa?